Nhằm chấn chỉnh, tăng cường công tác quản lý, kiểm soát giết mổ động vật nhằm đảm bảo nguồn cung thực phẩm có nguồn gốc động vật chất lượng an toàn trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Ất Tỵ 2025. Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn yêu cầu các địa phương khẩn trương triển khai các biện pháp kiểm soát giết mổ, đảm bảo thực phẩm an toàn. Cụ thể, tăng cường thanh tra kiểm tra đột xuất các cơ sở giết mổ động vật để xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm về vệ sinh thú y và an toàn thực phẩm. Đặc biệt cần tập trung vào các cơ sở nhỏ lẻ, không phép và những nơi giết mổ động vật bệnh. Xây dựng và thực hiện quy chế phối hợp giữa chính quyền với lực lượng thú y, y tế, công an, quản lý thị trường trong công tác quản lý hoạt động giết mổ động vật. Thường xuyên trao đổi thông tin và phối hợp kịp thời khi xử lý các vụ việc liên quan đến vận chuyển, giết mổ động vật, an toàn thực phẩm đối với thịt gia súc gia cầm. Tuyên truyền vận động các tổ chức cá nhân thực hiện nghiêm túc các quy trình giết mổ, sơ chế, chế biến, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm và khuyến khích người tiêu dùng chọn mua sản phẩm có nguồn gốc rõ ràng.